Một đôi giày có cái giá bằng với một chiếc SH tại Việt Nam. Với người Việt Nam thì gần như tất cả mọi thứ mọi người sẽ quy ra một chiếc xe máy, và cái sự quy đổi lớn nhất của những cái người dân thành thị như người Hà Nội hay là người Sài Gòn thì đó là một chiếc SH. Trên tay tôi là một đôi giày có giá trị bằng một chiếc SH 125. Vậy chúng ta xem cái thương hiệu này, cái đôi giày này nó có cái gì để mà người ta phải mua với một cái giá 85 triệu đồng. Đầu tiên chúng ta có một đôi giày đến từ thương hiệu Bluetooth. Đây là một cái thương hiệu khá là lâu đời. Nếu mà các bạn có thể nhìn thấy thì đây là cái năm mà cái thương hiệu này ra đời. Đấy là năm 1895 tại Paris. Thế thì nói thêm về Bluetooth thì đây là một cái thương hiệu được sáng lập bởi ông Alessandro Berluti, và cái đôi giày đầu tiên mà cái thương hiệu này mà được người ta biết đến nhiều nhất đó là một đôi Oxford Howcat có 3 lỗ giày, và đôi giày đó có tên là Alessandro. Cái thương hiệu này thì đã được tập đoàn LVMH mua lại, và qua rất là nhiều năm rồi thì cái thương hiệu này cũng đã thay đổi rất là nhiều. Bluetooth thì gắn liền với những đôi giày được patina rất là đẹp, rất là nghệ thuật, được phát triển bởi bà Orla Berluti vào năm 1980. Và những cái sản phẩm của Bluetooth cho đến thời điểm hiện tại vẫn mang những cái hướng rất là nghệ thuật, giống như là những cái scripto, những cái tattoo ở trên đôi giày, và những cái nước màu patina của Bluetooth thì rất là đẹp. Bây giờ chúng ta cùng unbox cái đôi giày này nhé. Một cái hộp được gập xuống rất là dễ dàng. Phía đằng sau thì các bạn sẽ có một vài các thông tin của chiếc hộp này. Vỏ chiếc hộp này được made in China, và nó được gập xuống rất là nhẹ nhàng, dễ như này để thuận tiện cho việc vận chuyển. Và các bạn rất là dễ nhìn thấy ở những cái chiếc hộp này giống như những chiếc hộp của Louis Vuitton. Bên trong chiếc hộp này cũng rất đơn giản, và chúng ta chỉ có một đôi giày cùng với một miếng bìa. Và chiếc hộp, phần trong của chiếc hộp này thì các bạn cũng có những cái phần kéo ra như này để các bạn đóng chiếc hộp này lại một cách rất là dễ. Đó. Cái này thì rất là tiện cho việc vận chuyển, đúng không ạ? Chiếc dust bag này thì là có cái màu hơi xanh rêu đậm một chút, các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Và có một cái dòng chữ là Berluti 1895 và Paris. Còn dây ở đây sẽ là cái dây chuốt sáp, giống như là dây giày vậy, thế nên là nó hơi bóng một chút. Chúng ta cùng xem đôi giày của chúng ta. Wow. Và đôi giày của chúng ta là một đôi loafer Andy Demier đến từ nhà Bluetooth. Và cái màu sắc của chúng ta có ở đây sẽ là một cái màu patina xám và đen. Các bạn có thể nhìn thấy ở phần mũi này được patina màu đen, và toàn bộ thân của đôi giày này là màu xám. Đó. Và đôi giày này là một đôi loafer với một đôi sushi màu tím. Nó cũng giống với cả cái màu của cái phần lót giày. Các bạn tin nữa chúng ta sẽ được xem. Và các bạn có thể nhìn thấy cái phần last của đôi sushi này cũng rất là đẹp, rất là điệu, rất là mỏng manh. Cái này thì sẽ phù hợp với những anh có cái mu bàn chân thấp và bàn chân nó hơi thanh mảnh một chút, thì đôi giày này khá là đẹp, khá là phù hợp. Ở bên trong cái lòng giày thì các bạn có thể nhìn thấy cái màu tím đặc trưng của Bluetooth. Đấy, màu tím đặc trưng của Bluetooth. Đấy. Và trong lót giày thì sẽ có một cái dòng chữ dập giống như là trên ngoài túi. Đôi giày này mặc dù có cái giá lên đến 85 triệu thì mình nghĩ là nó khá là đắt, mà đắt ở đây có thể là ở thương hiệu, có thể là lịch sử về thời gian. Với một cái cấu trúc đế theo hãng họ nói thì đây là cấu trúc đế black. Thế thì chúng ta sẽ có một cái đường chỉ khâu ở dưới này, sau đó người ta sẽ lấp chỉ lên, và cái đường chỉ này sẽ chạy vào bên trong lòng giày, chứ nó không nằm ở phía phần cạnh giày như những đôi giày Goodyear. Và toàn bộ cái đôi giày này, phần upper tức là cái phần da mũ ở phía trên là một miếng da
là một miếng da, thì trừ có cái phần đai ở phần mu giày này là một miếng da tách biệt thôi, còn lại toàn bộ những cái phần thân giày này đều làm được một miếng da hết. Với một cái đôi giày được coi là nghệ thuật thì người ta cũng không quên đóng. Ở đây thì thực ra là không phải đóng đinh đâu anh em ạ. Tất cả những chữ Berluti ở đây thì đều được là dập màu vàng. Các bạn có thể nhìn thấy khá là rõ cái chữ Berluti dập màu vàng. Cái này không phải là đinh đóng đâu nhá, mà nó chỉ là những cái vết triện. Sau đó thì người ta cho những cái giống như là cái sơn son thép vàng vào thì nó sẽ tạo ra những cái màu vàng ở đây, không phải là đóng đinh ở đây, bởi vì là cái đế này rất là mỏng. Chúng ta nhìn thấy cái đế là rất là mỏng, nó không thể nào mà chịu nổi những cái đinh như thế. Bên này cũng vậy, và chúng ta sau một thời gian chúng ta đi thì cái phần này nó sẽ mòn đi, phần này nó sẽ mòn đi. Đấy. Toàn bộ cái phần đế này là bằng da. Đấy, và nó sẽ mòn. Thế thì cái điểm chạm của đôi giày này thì mình đánh giá là nó cũng không phải là chạm tốt lắm. Khi các bạn nhìn thấy một đôi giày khi mà chạm đất này, nó chạm cái phần mũi này, ok, đến đây là ok. Nhưng ở cái phần gót này chúng ta nhìn thấy cái đế này nó hơi bị chạm quá nhiều ở phần hai bên cạnh gót này, sẽ làm cho cái đôi giày này nó không được cân bằng lắm. Và các bạn có thể nhìn thấy để trên mặt bàn này, nó vẫn gặp những cái lỗi. Mình cảm thấy là nó vẫn gặp những cái lỗi, nó vẫn rất là cơ bản của việc đóng giày, đó là người ta, cái này mình gọi là bập bênh. Nếu mà những đôi giày đắt tiền của những cái hãng như kiểu như là Santoni hay là Louis Vuitton thì ít khi nó gặp những cái kiểu này lắm. Nếu mà tầm 40 triệu, 50 triệu là mình đã thấy rất ít rồi, gần như là không có. Nhưng mà đây là một đôi giày 85 triệu, nó rất là đắt. Nó rất là đắt nhưng nó vẫn có gặp những cái vấn đề như này. Đương nhiên là chiếc bên này không bị anh em này. Thế nên khi mà chúng ta nhìn đây, nó có bị phần gót này nó hơi cập kênh một chút, nhưng mà nó không quá nhiều. Thế thì cái này thì nhiều khi chúng ta đi chúng ta không cảm nhận được đâu, bởi vì là khi mà chúng ta đè chân xuống thì nó sẽ làm cho cái phần mũi giày nó được thẳng ra, thì chúng ta sẽ không cảm nhận thấy. Nhưng khi chúng ta để trên bàn thì nó vẫn bị một cái tình trạng giã gạo tương đối nhẹ. Thì cái này thì rất là đơn giản, là các bạn có thể dán đế bảo vệ cái phần đế giày này bằng những cao su chuyên dụng như là Vibram hay SVG, thì nó sẽ gần như là triệt tiêu toàn bộ những cái lỗi này. Còn về chất lượng da của đôi giày này thì mình đánh giá nó cũng ở mức mình không cảm nhận được cái sự luxury, được cái sự đắt đỏ trên những miếng da này, bởi vì cái phần nhăn của cái da này nó cũng không thực sự đem lại cái cảm giác mềm mại hay là mịn màng lắm. Có thể là phần form của đôi giày này khi mà chúng ta đi thì nó sẽ ôm chân hơn, bởi vì đây là giày của khách nên tôi không được phép xỏ chân vào đôi giày này để biết nó như thế nào. Nhưng với cái phần mũi như thế này thì nó sẽ phù hợp với những cái anh mà có chân hơi bè và người hơi thấp một chút. Thế nên là phần mũi này nó được vuốt khá là nhỏ. Riêng đối với bản thân mình thì mình không thích cái last của Berluti lắm. Bởi vì trông cảm giác nó không được thanh thoát, mà không tạo ra cái sự quyền lực hay là cái sự lịch, tức là mạnh mẽ trên cái đôi giày này, mà nó chỉ mang một chút giá trị về mặt thương hiệu. Còn lại về những cái phần như form dáng thì mình không cảm thấy thích lắm. Đương nhiên là những cái phần chi tiết như là ở đây, người ta sẽ 4 cái góc của cái đai này, người ta sẽ làm những cái chỉ trông cho nó nghệ thuật và trông nó hơi đặc biệt một chút. Còn lại về tổng quan của đôi giày này thì mình chưa nhìn thấy cái giá trị của nó nằm ở đôi giày này ở chỗ nào, hoặc có thể mình chưa đủ tiền để mình có thể mua và mình trải nghiệm đôi giày này. Đó. Về mặt giá trị thủ công thì đây là những cái đôi giày được làm handmade tại Ý chứ không còn được tại Pháp nữa, bởi vì là những cái đôi giày này đã được tập đoàn LVMH mua lại, và vì vậy toàn bộ những đôi giày này trước đây những năm 1983 thì phải, nó được sản xuất tại Pháp. Nhưng mà sau khi LVMH và chắc trong những năm gần đây thì những cái dòng ready to wear của Berluti có sản xuất nhiều hơn, thì nó được mang về Italy. Thế nên là mình không còn nhìn thấy
cái dáng vẻ, những cái sự hoàn thiện của những đôi giày này nó còn quá, nó không còn cái hồn cốt nhiều nữa. Ví dụ như các bạn có thể xem lại những video của mình nói về đôi Tom Ford. Chelsea của Tom Ford nó chỉ có giá về tay Việt Nam, về đến tay ở bạn khi ở Việt Nam nó rơi vào tầm khoảng 60 triệu, thì nó sẽ rẻ hơn đôi giày này khoảng 20 triệu. Nhưng về cái phần đế của những đế và gót của đôi Tom Ford này được làm cực kỳ nét và cực kỳ sắc nét. Nó hoàn toàn nó khác hẳn với cái bộ đế black mà cảm giác nó rất là mỏng manh. Những cái phần da ở đây hoàn thiện, mình nói thật là mình là dưới góc độ của người sử dụng và người chăm sóc giày, thì mình không cảm thấy ưng cái bộ đế này lắm. Nó rất mỏng manh và nó cho cái cảm giác của người dùng thấy là nó hơi bị mỏng. Và mình đảm bảo là cái việc mà nếu mà bạn sử dụng một đôi giày này liên tục thường xuyên và không được bảo vệ thì đôi giày này rất nhanh xuống cấp. Đấy. Mình thì mình không có yêu quý hay là ghét bỏ những cái thương hiệu, nhưng mà đây là những cái review rất là chân thật dành cho anh em. Ngoài một đôi giày các bạn mua ở trong store thì đương nhiên là bạn sẽ được tặng thêm một đôi Sutri. Đôi Sutri này thì lại made in France. Riêng đôi Sutri này được made in France, nhưng đôi giày được made in Italy. Và đôi Sutri này thì các bạn biết rồi, đây là đôi giày 6/1/2. Tôi cũng không hiểu tại sao đôi Sutri đi kèm với đôi giày này lại có size là size 5. Và các bạn nhìn thấy này, rất dễ để bỏ vào đôi giày. Các bạn nhìn này, đây, khi các bạn ấn cái tay xuống là gần như là cái lò xo ở đây là không có tác dụng gì, nó không có đẩy cái phần gót này. Mình cũng không nghĩ là người khách mua đôi giày này có nhiều Sutri đến như thế để có thể đặt vào nhầm size đâu. Mình không hiểu tại sao lại có một cái đôi Sutri nó nhỏ hơn size giày. Và thậm chí nếu mà người ta có mua giày thì người ta cũng sẽ phải mua những đôi giày có size giống nhau, chứ chẳng ai đi mua hai đôi giày có hai cái size khác nhau để có một đôi size 5 và đút vào một đôi giày size 6/1/2 cả. Nó quá là rộng. Và nếu anh em đã xem video của mình thì mọi người đều biết rằng là khi chúng ta đi mua Sutri thì chúng ta chỉ nên mua Sutri nhỏ hơn size giày 1 size hoặc nửa size mà thôi. Nếu mà nhỏ hơn 1,5 size như này thì rất là khó để có thể fit được đôi giày. Mặc dù đây là một đôi Sutri rất tốt. Vậy tựu chung lại 85 triệu một chiếc SH ở trên bàn thì chúng ta có gì? Berluti, một thương hiệu cực kỳ lâu đời đến từ Pháp. Một đôi dashback bằng vải cốt tông, một cái hộp được gập lại, made in China. Một đôi giày hầu cắt loafer được làm từ Italy, và một đôi Sutri đến từ Pháp, và một cái giá thành rất là đắt đỏ và chát chúa 85 triệu.